Chào bạn, không biết các bạn Việt Nam có quan tâm đến một chuyện đang được bàn luận rất hot trong dư luận Liên Trung hiện nay hay không? Đó là Trung Quốc sắp thi hành một luật mới về hạn chế xuất nhập cảnh vào ngày 15 tháng 9. Luật này quy định nếu chính phủ Trung Quốc nhận định một quốc gia hoặc khu vực nào đó có rủi ro cao thì cơ quan quản lý xuất nhập cảnh có thể trực tiếp hạn chế công dân Trung Quốc đến đó. Ngoài ra, khi hành khách xuất cảnh, hải quan có quyền hỏi lý do, thậm chí yêu cầu kiểm tra dữ liệu điện tử trong điện thoại. Và nếu chính phủ Trung Quốc nhận định một ngày nào đó có hoạt động gây nguy hại đến an ninh hoặc lợi ích quốc gia, sau khi ngày đó về nước, chính quyền cấp tỉnh có thể cấm ngày đó xuất cảnh trở lại trong vòng 3 năm. Nếu công dân Trung Quốc vi phạm quy định về kiểm soát xuất khẩu hoặc xuất nhập khẩu công nghiệp và bị cho là có khả năng gây nguy hại đến an toàn công nghiệp hoặc công nghiệp của Trung Quốc, Bộ Thương mại và các cơ quan có thẩm quyền khác cũng có thể cấm người đó xuất cảnh. Nói cách khác, chỉ cần chính phủ cho rằng quốc gia bạn muốn đến có rủi ro cao, tức là những nước mà chính phủ cho là đối dị với Trung Quốc, ví dụ như Nhật Bản, hoặc cho rằng bạn có thể làm chuyện gì đó gây nguy hại đến an ninh quốc gia, ảnh hưởng đến lợi ích kinh tế quốc gia, thì không cần bất kỳ bằng chứng nào cũng có thể hạn chế bạn xuất cảnh. Tuy nhiên, ai cũng biết rằng trước đây Trung Quốc đã có thể tùy ý hạn chế người dân xuất cảnh rồi. Bây giờ chỉ là chính thức hóa bằng pháp luật thôi. Nhưng có một điều khác biệt, trước đây là Trung ương phải đặc biệt ra lệnh hạn chế việc xuất nhập cảnh của một ngày. Nhưng sau khi luật này ra thì không cần Trung ương đặc biệt ra lệnh nữa, các đơn vị làm hộ chiếu và hải quan đều có thể tự mình hạn chế việc xuất nhập cảnh của một ngày. Tức là không chỉ chính thức quy định bằng pháp luật mà còn cho phép các đơn vị trên khắp cả nước thực hiện chính sách hạn chế xuất nhập cảnh trên quy mô lớn. Vậy mục đích là gì? Hiện nay ý kiến phổ biến nhất trong dư luận Liên Trung ở hải ngoại là chính phủ muốn ngăn cản người Trung Quốc chuyển tài sản ra nước ngoài, vì bong bóng bất động sản và khủng hoảng nữa đã khiến tài chính của chính phủ Trung Quốc thiếu tiền rồi, cho nên muốn khóa tiền ở trong nước. Nhưng mình cho rằng chính sách này ngược lại có lợi cho Việt Nam, vì hiện nay Việt Nam đã trở thành khu vực sản xuất ở hạ lưu của đồng bằng Châu Giang. Đối với những người Trung Quốc muốn xuất cảnh đến Nhật Bản hay các nước phương Tây phát triển, các công chức Trung Quốc sẽ nghi ngờ họ muốn chuyển tài sản hay là có khả năng gây chảy máu chất xám, bất lợi cho kinh tế Trung Quốc, cho nên họ sẽ bị hạn chế xuất cảnh. Cùng đối với những người Trung Quốc muốn xuất cảnh đến Việt Nam hay kể cả toàn Đông Nam Á, ngay cả khi các công chức Trung Quốc nghi ngờ họ muốn chuyển tài sản, họ vẫn có thể lấy lý do rằng họ muốn đến Việt Nam mở nhà máy để tránh chính sách thuế quan của nước Mỹ. Về sau cũng sẽ nhập khẩu nhiều linh kiện từ Trung Quốc, dù sao cũng có lợi cho kinh tế Trung Quốc, cho nên họ sẽ được cho phép xuất cảnh. Nói cách khác, người Trung Quốc mang tiền sang Việt Nam dễ hơn hẳn sang các nước khác. Nhưng cần phải lưu ý rằng trong video trước đây mình cũng từng nói người Trung Quốc hiện nay khác với người Hoa 100 năm trước. Người Hoa 100 năm trước có huy động lực, có khả năng tự quản, có năng lực tổ chức để phát triển cả một ngành, thậm chí xây dựng cả một thành phố. Còn người Trung Quốc hiện nay thì hoàn toàn không có khả năng tự quản, không có sự lãnh đạo của đảng, đừng nói là cùng nhau hợp tác, thậm chí cũng có thể lừa gạt và làm hại lẫn nhau. Cho nên đầu tư mà họ mang đến thường rất phân tán, chỗ này xây một nhà máy, chỗ kia mở một nhà hàng, thậm chí có người cùng làm lừa đảo, chứ không hợp lại thành một hệ sinh thái hay một ngành có sự phối hợp với nhau. Nói cách khác, đầu tư mà người Trung Quốc mang đến đối với cả Đông Nam Á mà nói, phần lớn đều giống như hot money, người bản địa mà chính phủ phải tự biết làm thế nào để tận dụng những khoản đầu tư này để phát triển ngành công nghiệp của mình. Tuy nhiên, mình không có làm thương mại ở Việt Nam, cũng không biết cụ thể có thể tận dụng đầu tư của người Trung Quốc như thế nào. Cái mà mình có thể chia sẻ với các bạn Việt Nam chỉ là tâm lý và suy nghĩ của người Trung Quốc và người Hoa thôi. Video hôm nay là hoàn toàn free, cũng cần thông báo một điều là về sau vì chính sách YouTube, phí hội viên sẽ tự động được điều chỉnh theo tỷ giá hối đoái. Và đồng Việt Nam sẽ tăng thêm 10.000 hay 20.000 đồng. Đó không phải là quyết định của mình. Xin các bạn thông cảm. Mình làm video free, tất nhiên là nhằm thu hút người mới gia nhập hội viên. Có thể sẽ lặp lại một số nội dung trong video trước đây. Còn trong video hội viên thì mình có thể trình bày một cách thẳng thắn hơn, bàn về nội dung nhạy cảm hơn, cũng ngắn gọn hơn, vì không lặp lại nội dung trước đây. Nội dung video của mình đều được viết thành kịch bản trước rồi mới đọc, cho nên đều có cấu trúc logic rất chặt chẽ, có thể cô động rất nhiều nội dung vào trong một video 20 phút, chứ không giống như nhiều kênh khác nói lắm ăn về rất nhiều chuyện. Những thứ họ cần mấy phút để nói, mình 2 phút là nói xong rồi. Hiện nay mình tự tin hơn cái mình là chia sẻ những thứ học thuật hơn, những góc nhìn khác về cái người Việt thường nghĩ. Nếu bạn rất khao khát kiến thức, cũng rất quan tâm đến diễn biến ở Trung Quốc, thì mình đảm bảo bạn sẽ không lãng phí mấy chục nghìn đồng phí hội viên. Tiếp theo
mình xin trình bày tâm lý chung của người Trung Quốc. Mình dám nói 90% người Việt đều không hiểu rõ. Xin mấy các bạn quay điện. Có thể nói rằng phần lớn những người Trung Quốc sẵn sàng mang tiền sang tình cờ ở nước ngoài, chủ yếu xuất phát từ hai loại tâm lý. Thứ nhất là vì cảm thấy Trung Quốc không tự do cho nên muốn sang những nước tự do hơn. Thứ hai là vì cảm thấy ở Trung Quốc không kiếm được tiền nữa cho nên muốn sang những nước dễ kiếm tiền hơn. Đối với Việt Nam, tất nhiên phần lớn là xuất phát từ tâm lý thứ hai. Nếu là vì khao khát tự do, chẳng lẽ từ một nước cộng sản sang một nước cộng sản khác sinh sống chỉ vì không cần vượt tầng lờ để coi Google, Facebook và YouTube. Cũng vì thể chế Việt Nam và Trung Quốc là nhau, những người Trung Quốc muốn sang Việt Nam kiếm tiền thì tự nhiên sẽ có ý định sao chép kinh nghiệm thành công của Trung Quốc sang Việt Nam, chủ yếu là hai kinh nghiệm. Thứ nhất là sử dụng nhân công giá rẻ, mở rộng quy mô sản xuất, hạ thấp chi phí để chiếm lĩnh thị trường. Thứ hai là đầu tư bất động sản. Nhưng phần lớn người Trung Quốc chưa biết, tuy nhân công của Việt Nam thực sự rẻ nhưng không giống với lao động Trung Quốc. Lao động Việt Nam nói chung không thích làm thêm, không chịu khó bằng người Trung Quốc. Vì vậy ở Việt Nam không thể mở rộng sản xuất và hạ thấp chi phí như ở Trung Quốc. Hơn nữa, giá bất động sản của Việt Nam thực sự rất cao, nhưng người Việt cũng không giống với người Trung Quốc. Không có nhiều người Việt sẽ bất chấp mọi thứ chỉ để mua nhà ở thành phố, lấy được hộ khẩu ở thành phố. Với phần lớn người Việt, về quê vẫn có thể là một lối thoát, nhưng với người Trung Quốc, về quê thì sẽ mất hết tương lai. Cho nên giá bất động sản Trung Quốc tăng cao suốt mấy chục năm rồi, đến khi tỷ lệ sinh giảm sút mới xuất hiện bong bóng. Cũng ở Việt Nam, giá bất động sản chỉ tăng cao mấy năm thì đã xuất hiện bong bóng, vì thiếu người muốn mua nhà để sống chứ không phải để đầu tư. Tuy nhiên, bong bóng cũng nhỏ hơn, vẫn có thể cứu được. Nói vậy, so với cả Đông Nam Á, lao động Việt Nam đã thuộc loại chịu khó nhau rồi. Cho nên, người Trung Quốc cũng không có nhiều lựa chọn khác, chỉ có thể đến Việt Nam mở nhà máy để tránh chính sách thuế quan của Mỹ. Nhưng đến khi tiền lương ở Việt Nam tăng lên, thuế quan của Mỹ đối với Trung Quốc giảm xuống, thì người Trung Quốc sẽ không còn lý do để đến Việt Nam mở nhà máy nữa. Cho nên giai đoạn hiện nay là rất quan trọng đối với Việt Nam. Chính phủ Việt Nam cũng biết điều này, cho nên bây giờយើងmình phải đổi mới sáng tạo và giáo dục khai phóng. Cùng làm được hay không thì tùy vào năng lực của chính phủ và ý thức của người dân. Dù sao đi nữa, hiện nay cái mà Việt Nam có thể làm là học hỏi cách làm thương mại và sản xuất của các doanh nghiệp FDI Trung Quốc. Mặc dù công nghệ của Trung Quốc thấp hơn so với những nước phát triển, nhưng đối với Đông Nam Á thì đã được xem là khá cao rồi. Nếu Việt Nam có thể kết hợp được công nghệ hiện nay của Trung Quốc thì đã đủ để vượt trội so với các nước khác ở Đông Nam Á rồi. Điều này tôi thấy hay điều. Người Việt Nam phải biết tự mình học hỏi, hoặc người Trung Quốc phải sẵn lòng dạy. Nói chung, sự tương tác giữa nhân viên đối tác Việt Nam và ông chủ Trung Quốc phải rất tốt. Tất nhiên mình không biết người Việt Nam nói chung nghĩ như thế nào, nhưng gần đây mình có đọc một bài viết của người Việt. Nếu quan điểm của bài này có thể đại diện cho suy nghĩ của đa số người Việt thì mình phải nói rằng Việt Nam chắc chắn không làm nổi việc kết hợp công nghệ Trung Quốc. Dùng bài tiếng Anh thức là trong dịch thuật kết các ông chủ Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản thích nghi tại Việt Nam của Hana Bui trên Tuổi Trẻ. Tác giả đề nghị các ông chủ nước ngoài nên am hiểu cách làm việc của người Việt Nam và kết hợp với thế mạnh trong cách làm việc của mình để phát triển tốt hơn. Trong đó, theo mô tả của tác giả, cách làm việc của người Việt Nam là dựa vào những mạng lưới quan hệ phi chính thức, cách giao tiếp tinh tế và sự linh hoạt ứng biến để xử lý những tình huống không rõ ràng. Tác giả đề nghị rằng mọi nhà quản lý Trung Quốc nên hiểu rằng tăng thêm sự gần gũi trong quan hệ có thể giúp mọi người hợp tác tốt hơn mà vẫn duy trì tốc độ làm việc. Mọi nhà quản lý Hàn Quốc nên cân bằng giữa tính khẩn trương và sự quan tâm đến cảm xúc để động lực của tổ chức có thể khuyến khích thay vì gây áp lực quá mức cho nhân viên địa phương. Một giám đốc Nhật Bản nên áp dụng những khuôn khổ linh hoạt, cho phép linh hoạt về mặt phương pháp trong một hệ thống có cấu trúc. Mình xin hỏi các bạn Việt Nam rằng, liệu dựa vào những mạng lưới quan hệ phi chính thức, cách giao tiếp tinh tế và sự linh hoạt ứng biến để xử lý những tình huống không rõ ràng có thể giúp nâng cao năng suất hay không? Hay là ngược lại, dựa vào quy trình chính thức, giao tiếp rõ ràng và cách làm việc được tiêu chuẩn hóa để giảm thiểu sự mơ hồ có thể giúp nâng cao năng suất nhiều hơn? Nếu những mạng lưới quan hệ phi chính thức, cách giao tiếp tinh tế và sự linh hoạt ứng biến để xử lý những tình huống không rõ ràng không có ích cho việc nâng cao năng suất thì vì sao doanh nghiệp FDI cần phải phối hợp với cách làm việc của người Việt Nam? Người ta đầu tư ở đây là muốn kiếm tiền rẻ hơn, đúng, có thể làm bạn với người Việt, gần gũi với người Việt, quan tâm đến cảm xúc của người Việt, cho phép cách làm linh hoạt của người Việt, nhưng trước tiên phải kiếm được tiền rẻ hơn. Nếu không kiếm được tiền hay bị lãng phí thời gian thì dù người Việt có thân thiện bao nhiêu cũng chỉ khiến người ta khó chịu thôi. Tác giả cũng nêu ra một trường hợp, một ông chủ Nhật Bản chia sẻ rằng
Đối đã trở ra chỉ thị rất rõ ràng, nhưng đội ngũ nhân viên lại không làm đúng theo chỉ thị. Ông nói, ban đầu tôi tưởng đó là một kiểu âm thầm chống đối, mà về sau tôi mới nhận ra rằng họ chỉ đang tự ứng viên tại sân sản xuất, đơn giản là vì họ vẫn chén nói không với ông chủ. Cá nhân mình cũng thường gặp trường hợp như vậy. Ví dụ khi làm giấy tờ, cho người Việt bảo vệ mình rằng làm được, kết quả là làm không được, lãng phí thời gian của mình. Nếu ngay từ đầu thẳng thắn nói rằng làm không được hay là cần phải khắc phục những vấn đề nào thì mình hoàn toàn có thể thông cảm, thậm chí cũng nghĩ rằng đối phương rất chuyên nghiệp. Nhưng ta bảo rằng làm được hay không nói rõ, kết quả lại lãng phí thời gian của mình, thì chỉ khiến mình coi thường thôi, không khác gì nói dối. Chắc chắn sẽ có nhiều người Việt bảo rằng đó là văn hóa làm việc đặc sắc của Việt Nam, người nước ngoài cần phải tôn trọng. Các bạn Việt Nam tự thấy sung sướng vào với Việt thì tùy các bạn. Nếu mình là ông chủ Trung Quốc, khi gặp nhân viên hay đối tác người Việt như thế thì mình sẽ không muốn chia sẻ kinh nghiệm và công nghệ cho họ, chỉ muốn nhanh chóng kiếm được tiền, thu hồi khoản đầu tư của mình rồi ngay lập tức chuyển sang nước khác, đừng lãng phí thời gian của mình ở đây nữa. Mình xin các khán giả thử thay đổi cách nghĩ. Khi cách làm việc của nhiều người Việt không chú trọng tính rõ ràng, thì nếu bạn thể hiện được tính rõ ràng, bạn chắc chắn sẽ có ưu thế hơn hẳn người khác. Thật ra bạn không cần phải đặc biệt cố gắng làm bằng với người ta, bạn chỉ cần giúp người ta kiếm được tiền, tiết kiệm thời gian của người ta, thể hiện sự chuyên nghiệp trong công việc, thì người ta tự nhiên sẽ tôn trọng bạn, vẫn làm bạn với bạn, thậm chí coi bạn là tấm gương. Nếu bạn làm việc không rõ ràng, cứ kéo dài trì hoãn, thì mặc dù bạn có nhiệt tình hiếu khách đến đâu, người ta ngoài mặt vẫn có thể nói kỳ với bạn, nhưng trong lòng cả đời vẫn coi thường bạn. Trong chương 16 cuối thị của luận ngữ có một đoạn rằng, tức Khổng Tử nói có 3 loại bạn ích lợi, 3 loại bạn tổn hại: bạn ngay thẳng, bạn tinh thần, bạn biết nhiều thì có lợi. Bạn hay giả vờ, bạn khéo chủ trọng, bạn hay nín hót thì tổn hại. Đoạn này chính là đạo lý mà mình nhắc tới. Có lẽ với nhiều người, nội dung ở trên cũng khá bình thường. Ok, xin lưu ý, mình vẫn chưa nhắc tới tâm lý sâu bên trong của người Trung Quốc. Tiếp theo, mình sẽ giải thích điều đó. Đây có thể là một câu hình mới đối với các bạn Việt Nam. Việt Nam đã trở thành khu vực sản xuất ở hạ lưu của Quảng Đông. Mình tin rằng, chỉ vì người Việt bỗng nhiên rồi đổi mới sáng tạo và phát triển công nghiệp tiên tiến hơn Quảng Đông, thì cục diện như vậy sẽ không thay đổi nhiều trong 10 đến 20 năm tới. Theo ý kiến của mình, thay vì nghĩ rằng Việt Nam sẽ phụ thuộc vào Trung Quốc, tốt hơn nên nghĩ rằng Việt Nam có thể dựa vào Quảng Đông để nâng cao vị thế của mình trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Và để làm được điều đó thì phải hiểu tính đặc thù của Quảng Đông. Thật ra trong toàn Trung Quốc chỉ có Đồng bằng Châu Giang và Đồng bằng Trường Giang là có thẳng dư tài chính. Công nghiệp của hai khu vực này không chỉ nuôi sống nền tài chính của cả Trung Quốc, mà cũng là một phần không thể thiếu trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Điều này khiến chính trị và kinh tế Trung Quốc mâu thuẫn với nhau. Về mặt chính trị, Trung Quốc muốn xây dựng một hệ thống quốc tế độc lập với Mỹ, nhưng về mặt kinh tế, vì nền công nghiệp của hai bên vẫn bổ sung cho nhau cho nên không thể tách rời. Cùng Quảng Đông bị kẹt giữa mâu thuẫn như vậy đã bắt đầu cho thấy ý muốn tách biệt với Trung Ân. Trong kỳ họp chính quyền Quảng Châu vào tháng 1 năm nay, thị trưởng Quảng Châu Tung Chí Dâng lần đầu tiên chính thức đề xuất chính sách bảo vệ tốt tiếng Quảng Đông. Điều đó tất nhiên khiến nhiều người rất ngạc nhiên, vì mấy sáu năm trước ở Quảng Châu từng xảy ra biểu tình phản đối chính sách của chính phủ cố định dùng tiếng phổ thông để thay thế tiếng Quảng Đông. Trong những năm qua, đúng là số người trẻ biết nói tiếng Quảng Đông ngày càng ít. Điều này vốn phù hợp với chính sách thống nhất văn hóa của Trung Quốc. Thế vì sao hiện nay lại đề nghị bảo vệ tốt tiếng Quảng Đông? Trước đây mình từng làm việc tại một trường đại học ở Châu Hải. Văn phòng khoa có 5 người, một người là người Hà Nam, 4 người còn lại đều là người Quảng Đông. 4 người Quảng Đông này cố tình nói chuyện với nhau bằng tiếng Quảng Đông khiến người Hà Nam kia nghe không hiểu. Đó chính là cách người Quảng Đông giữ tính chủ thể của mình dưới sự cai trị của Trung ương, không trực tiếp phản kháng, nhưng có thể tạo ra khoảng cách với bạn. Mình tin rằng hiện nay ngày càng nhiều người Quảng Đông trong lòng nghĩ rằng Trung ương muốn thách thức vị trí của Mỹ thì tự mình đi thách thức. Cùng người Quảng Đông chúng tôi vẫn muốn tiếp tục làm ăn kiếm tiền và làm bạn với phương Tây. Thậm chí có người còn nghĩ rằng đừng đánh đồng người Quảng Đông chúng tôi với những người Trung Quốc khác. Hơn nữa, ở Quảng Đông, những người có thể lên làm lãnh đạo cấp cao, phần lớn là người miền Bắc, nhưng phần lớn cán bộ cấp trung và cấp dưới đều là người Quảng Đông bản địa. Khi họ đoàn kết lại thì có thể khiến chính sách của Trung ương trở nên vô hiệu ở Quảng Đông. Mình tin rằng chính vì cảm thấy xu thế tách biệt này cho nên chính quyền Quảng Châu lại đề nghị bảo vệ tốt tiếng Quảng Đông để lấy lòng người Quảng Đông. Và xu thế tách biệt này sẽ ngày càng rõ rệt khi tình hình Trung Quốc ngày càng bất lợi. Vào tháng 9 năm 2023, nhà bình luận thời sự nổi tiếng của Hồng Kông
Tiêu Ngỡ Nguyên sau khi di cư sang Đài Loan đã xuất bản cuốn Hồi kỳ sám hối của một ngày tờ mẹ Đại Trung Hoa. Trong đó ông giải thích vì sao ông đã ủng hộ chuyển sang từ bỏ tư tưởng đại nhất thống và bàn luận rất chi tiết về những điều phi lý của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Trong đó có đoạn toàn bộ lịch sử Trung Quốc chính là quá trình chứng kiến các dân tộc khác nhau hòa hợp với nhau, cuối cùng trở thành một dân tộc Trung Hoa. Một nước Trung Hoa, bất kể là người Hán đi đến trên vùng đất của dân tộc khác hay dân tộc khác xâm nhập Trung Nguyên, chỉ cần thành công thì kết quả cuối cùng đều sẽ dẫn đến sự hòa hợp giữa các dân tộc. Thật ra đây là một cách tư duy rất kỳ lạ, chỉ quan tâm đến việc bản thân mình có muốn hay không mà không quan tâm đến dân tộc khác có đồng ý hay không. Thật ra chủ nghĩa dân tộc của bất cứ quốc gia nào cũng đều vì mục đích chính trị mà được phát minh ra. Có những điều phi lý cũng là bình thường. Có bao nhiêu người sẽ bị nhìn thấy những điều phi lý mà nghi ngờ bản sắc dân tộc của chính mình. Tiêu Ngỡ Nguyên này cũng vậy, đã gần 80 tuổi rồi. Liệu trước đây ông ấy chưa bao giờ phát hiện những điều phi lý của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc? Thật ra là vì từ sau phong trào Ô Dục năm 2014, tự do ở Hồng Kông bị Trung Quốc đàn áp nghiêm trọng. Ông này cảm thấy bản thân là người Hồng Kông bị Trung Quốc đối xử bất công, cho nên không còn ủng hộ tư tưởng đại nhất thống của Trung Quốc nữa. Rồi thu thập những điều phi lý của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc để chứng tỏ rằng việc mình từ bỏ tư tưởng đại nhất thống không phải là bất trung, bất nhã thôi. Nói cách khác, trước tiên là có cảm giác bị đối xử bất công, rồi mới tạo ra lý thuyết để chứng minh cảm xúc của mình là đúng đắn. Thế một ông già đã tin vào tư tưởng đại nhất thống suốt 50 năm, cũng có thể từ bỏ nó sau khi cảm thấy bị đối xử bất công. Thì phần lớn người Trung Quốc, kể cả người Hoa, cũng có thể bị cảm thấy bị đối xử bất công mà không còn tin vào chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Đó chính là tâm lý sâu bên trong của người Trung Quốc. Tất nhiên hoàn cảnh mỗi người cũng khác nhau. Thông thường những người cảm thấy mình hơn người sẽ dễ cảm thấy mình bị đối xử bất công hơn. Ví dụ người Đài Loan là những người sớm nhất không còn tin vào tư tưởng đại nhất thống vì họ từ rất sớm đã cảm thấy mình hơn người Trung Quốc rồi. Bắt họ thống nhất với Trung Quốc thì đồng nghĩa với việc bắt họ trở nên y chang với người Trung Quốc, cũng thiếu tự do như người Trung Quốc, cho nên họ chắc chắn sẽ cảm thấy mình bị đối xử bất công. Người Hồng Kông khi một quốc gia hai chế độ cùng được thực hiện đầy đủ, vừa kiếm được rất nhiều tiền từ người Trung Quốc, vừa được hưởng những quyền tự do mà người Trung Quốc không có, họ tất nhiên cảm thấy mình hơn người Trung Quốc. Đến khi một quốc gia hai chế độ bị phá vỡ, chính phủ Trung Quốc muốn họ trở nên giống như người Trung Quốc thì họ bắt đầu cảm thấy mình bị đối xử bất công. Người Quảng Đông khi quan hệ Trung Mỹ cũng tốt, tự nhiên mình làm đúng người có tư tưởng cởi mở nhất ở Trung Quốc, có khả năng tự mình làm ăn phát tài nhất. Bây giờ quan hệ Trung Mỹ xấu đi, bị buộc phải giống như những người Trung Quốc khác, chỉ có thể ở lại trong nước và nghe chính phủ sắp xếp mọi thứ, thì họ bắt đầu cảm thấy mình bị đối xử bất công. Than phiền rằng tư tưởng đại nhất thống nhằm xóa bỏ văn hóa Quảng Đông. Thật ra trước đây họ có quan tâm đến chuyện đó đâu. Cùng đối với những người Trung Quốc khác, nếu bỏ qua yếu tố địa phương thì người càng có tiền hoặc sở hữu càng nhiều nguồn lực, càng có thể cảm thấy mình hơn người khác và càng dễ cảm thấy mình bị đối xử bất công. Nếu tình thế ở Trung Quốc ảnh hưởng đến việc kiếm tiền và nuôi công của họ thì cũng càng dễ không còn tin vào chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc nữa. Nhưng cần phải chú ý một điều, bởi vì tâm lý特biệt của người Trung Quốc nảy sinh do bị hoàn cảnh khó khăn của cá nhân kích thích, chứ không phải tự nhiên nảy sinh, cho nên chưa chắc trong sâu thẳm nội tâm họ đã không còn kỳ vọng vào một Trung Quốc mạnh mẽ. Cũng có khả năng là đến khi tình thế quốc tế và kinh tế trở nên tốt hơn thì họ lại đam mê đại nhất thống. Ý tưởng của con người luôn thay đổi, nhưng có thể khẳng định những suy nghĩ hiện tại của một người có thể phản ánh hoàn cảnh hiện tại của người đó. Hoàn cảnh khiến người Trung Quốc xuất hiện tâm lý đặc biệt chính là sự mâu thuẫn giữa kinh tế và chính trị của Trung Quốc. Về mặt chính trị thì muốn thách thức phương Tây, về mặt kinh tế thì phải làm ăn với phương Tây. Nếu bạn cả một người Trung Quốc có những phát ngôn trái ngược với chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc thì có thể suy đoán rằng ông này có thể là một người từng làm ăn rất tốt khi Trung Quốc và phương Tây vẫn là bạn bè thân thiện. Có lẽ nếu bạn nói với ông ấy rằng ông có vẻ hơi khác với những người Trung Quốc khác, câu này có thể khiến ông ấy cảm thấy bạn đang đánh giá cao ông ấy. Còn nếu bạn cả một người Trung Quốc đến nay vẫn nói rằng Trung Quốc chắc chắn sẽ thay thế phương Tây thì có thể suy đoán rằng ông này chưa bao giờ làm ăn tốt, hay là luôn dựa vào chính phủ Trung Quốc để làm ăn tốt. Việc quan hệ với phương Tây trở nên xấu đi không ảnh hưởng nhiều đến ông ấy. Dù sao đi nữa, sự mâu thuẫn giữa kinh tế và chính trị của Trung Quốc ngày càng căng thẳng, và điều đó đã khiến Quảng Đông dựa vào Việt Nam để tiếp tục gắn kết với chuỗi cung ứng toàn cầu do phương Tây dẫn dắt. Nếu Việt Nam biết khéo léo tận dụng tình thế này thì có thể hấp thu thêm nhiều nguồn lực từ Quảng Đông.